Chỉ cần trọng tài chính nương tay hơn trong phòng VAR ở phút 63, cuộc đối đầu sinh tử giữa đội tuyển Mỹ và Bosnia tại vòng 32 đội World Cup năm nay có thể đã rẽ sang một hướng hoàn toàn tăm tối. Tấm thẻ đỏ trực tiếp của người hùng Folarin Balogun bên phía USA đã biến một thế trận áp đảo hoàn toàn của đội chủ nhà thành một cuộc tra tấn thể lực và bản lĩnh kéo dài gần 30 phút, một trước làn sóng tấn công mãnh liệt từ các cầu thủ Bosnia và Herzegovina. Chiến thắng chung cuộc 2-0 của tuyển Mỹ không chỉ giúp đại diện xứ cờ Hoa hiên ngang tiến vào vòng 16 đội 1, mà nó còn là lời khẳng định đanh thép về bản lĩnh của một thế hệ mới. Nhưng câu hỏi đặt ra là 90 phút nghẹt thở vừa qua giữa USA và Bosnia hoàn toàn là một khoảnh khắc may mắn của cảm xúc, hay phía sau nó là cả một hệ thống chiến thuật đã được lập trình sẵn trên sa bàn số. Để hiểu được sức nặng của hai bàn thắng mà tuyển Mỹ ghi được vào lưới Bosnia, chúng ta phải quay ngược thời gian để nhìn vào áp lực khổng lồ mà nền bóng đá xứ cờ Hoa phải gánh vác trước khi giải đấu này khởi tranh. Đây là World Cup diễn ra trên sân nhà của tuyển Mỹ. Đây là giải đấu mà hàng trăm triệu cổ động viên USA đòi hỏi một sự lột xác hoàn toàn, từ một vùng trũng chiến thuật đẹp trở thành một thế lực đủ sức thách thức các đại gia Nam Mỹ và châu Âu. Trận đấu tại vòng 32 đội này không đơn thuần là một cuộc đấu loại trực tiếp, mà nó là lằn ranh sinh tử, định đoạt sự thành bại của cả một chiến dịch trị giá hàng trăm triệu đô la. Bosnia và Herzegovina, với sự già rơ của những cái tên lẫy lừng như Edin Dzeko và một lối chơi mang đậm tính thực dụng của bóng đá Đông Âu, chính là bài toán hóc búa nhất mà ông Mauricio Pochettino phải giải mã bằng mọi giá. Bất kỳ một sai lầm nào về mặt không gian của các hậu vệ Mỹ, một pha bóng thiếu tập trung trong hệ thống phòng ngự, hay một quyết định sai lầm của trọng tài trước các tiền đạo Bosnia đều có thể thổi bay giấc mơ của cả một quốc gia. Và thực tế, biến số mang tên de Folarin Balogun giờ phút 63 đã đẩy trận đấu USA và Bosnia vào một kịch bản nghiệt ngã nhất mà không một nhà biên kịch nào có thể tưởng tượng ra. Một đội bóng xứ cờ Hoa đang chơi pressing tầm cao mượt mà, một hệ thống đang vận hành trơn tru với bàn dẫn trước ở hiệp 1, bỗng chốc bị gãy vụn cấu trúc nhân sự chỉ sau một quyết định dơ thẻ từ vị vua áo đen. Từ khoảnh khắc đó, mỗi giây trôi qua trên thảm cỏ San Francisco đều nặng nề như một thế kỷ đối với những người hâm mộ tuyển Mỹ. Cái hay của trận đại chiến này không nằm ở sự vỡ òa của những bàn thắng đẹp mắt, mà nó nằm ở bản lĩnh chịu đựng của USA và khả năng co bóp không gian thiên tài của khối đội hình áo trắng trước sức ép từ Bosnia. Đối với một chuyên gia phân tích dữ liệu, trận đấu này là một mỏ vàng đúng nghĩa để bóc tách cách thức một đội hình 10 người của tuyển Mỹ có thể cô lập hoàn toàn một trung phong đẳng cấp thế giới như Edin Dzeko bên phía Bosnia. Nó không phải là một chiến thắng may mắn kiểu sống sót qua cơn hoạn nạn, mà là một bài học thượng tầng về mặt chiến thuật. Pochettino đã chứng minh cho cả thế giới thấy khi mất đi một quân tốt thí trên bàn cờ trước đối thủ Bosnia, người ta vẫn có thể dùng các quân mã, quân tịnh của tuyển Mỹ để thiết lập một cái bẫy chết chóc, chờ đợi đối phương sa chân vào. Hãy nhìn vào cách các cổ động viên trên khán đài nín thở, theo từng đường nhồi bóng sâu vào vòng cấm của tuyển Mỹ. Hãy nhìn vào cách các trung vệ USA lao vào bọc lót cho nhau, như những cỗ máy được lập trình sẵn với độ chính xác đến từng cm để chặn đứng các mũi công Bosnia. Sức nặng lịch sử của trận đấu này nằm ở chỗ nó đã đập tan định kiến rằng bóng đá Mỹ chỉ biết chạy và dựa vào thể lực thuần túy. Họ đã thắng Bosnia bằng cái đầu, thắng bằng sự lạnh lùng và thắng bằng một hệ thống định vị không gian cực kỳ khoa học. Vậy, làm thế nào mà một đội hình 10 người của tuyển Mỹ lại có thể khóa chặt mọi đường vào khung thành của mình và thậm chí còn tung ra được đòn hồi mã thương chí mạng vào lưới Bosnia ở phút 81? Hệ thống mid block của Pochettino đã biến đổi như thế nào dưới áp lực khủng khiếp từ đối phương? Liệu những con số thống kê khô khan về tỷ lệ kiểm soát bóng vượt trội của Bosnia có phản ánh đúng cục diện thực tế trên sân, hay tất cả chỉ là một bức màn nhung đánh lừa thị giác do người Mỹ giăng ra? Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách lớp mặt nạ chiến thuật đó ngay sau đây. Tiếng còi khai cuộc vang lên, cũng là lúc chương đầu tiên của cuộc đấu trí thượng tầng giữa Mauricio Pochettino và người đồng cấp bên phía Bosnia chính thức bắt đầu. Nhập cuộc với sơ đồ 4-3-3 quen thuộc, nhưng cái cách tuyển Mỹ vận hành khối đội hình lại mang đến một sự bất ngờ lớn cho toàn bộ giới chuyên môn. Thay vì dâng cao đội hình áp đặt thế trận như cách họ vẫn thường làm trên sân nhà, tuyển Mỹ chủ động nhường bớt quyền kiểm soát bóng cho các tiền vệ Bosnia. Đây không phải là sự sợ hãi, mà là một cái bẫy không gian có ý đồ cực kỳ rõ ràng. Khối mid block, khối phòng ngự tầm trung của USA được thiết lập với cự ly cực kỳ đồng đều, duy trì khoảng cách giữa hàng hậu vệ và hàng tiền vệ không quá 15 mét. Ý đồ này nhằm bóp nghẹt hoàn toàn khả năng quay xe và kiến thiết của các tiền vệ trung tâm Bosnia, cô lập các mũi nhọn nguy hiểm phía trên. Suốt 30 phút đầu tiên của hiệp 1, trận đấu diễn ra như một ván cờ vây cân não. Tuyển Bosnia cầm bóng nhiều hơn, luân chuyển bóng liên tục từ cánh này sang cánh khác, hòng kéo giãn cấu trúc phòng ngự của đội chủ nhà.
Nhưng cứ mỗi khi bóng được nhồi vào khu vực trung lộ của tuyển Mỹ, các bóng áo trắng lập tức ập vào áp sát với một tốc độ chóng mặt. Sự căng thẳng thể hiện rõ trên từng khuôn mặt của các cầu thủ trên sân và cả các cổ động viên trên khán đài. Trận chiến sinh tử tại World Cup không có chỗ cho những sai lầm dù là nhỏ nhất. Tuyển Bosnia cố gắng thực hiện các đường chuyền dài vượt tuyến, hướng thẳng đến vị trí của trung phong lão tướng Edin Dzeko, nhưng các trung vệ của USA đã chơi một hiệp đấu cực kỳ tập trung, luôn chủ động băng cắt và phá bóng ngay trước tầm khống chế của tiền đạo đối phương. Khi mà tất cả đều nghĩ về một kết quả hòa không bàn thắng trước giờ nghỉ, thì bước ngoặt đầu tiên đã xuất hiện ở phút 44. Từ một tình huống pressing tầm trung thành công ở phần sân nhà, các tiền vệ Mỹ thực hiện một pha transitino, chuyển trạng thái, nhanh đến mức các hậu vệ Bosnia không kịp lùi về bọc lót. Bóng được tỉ thẳng theo trục dọc xuống khoảng trống mênh mông phía sau lưng hàng thủ đối phương. Folarin Balogun thoát xuống như một chiếc xe công thức 1. Một nhịp khống chế bước một đầy tinh tế bằng ngực, loại bỏ hoàn toàn đà băng vệ của trung vệ áp sát. Trước mặt chỉ còn là thủ môn của Bosnia, chân sút thuộc biên chế tuyển Mỹ tung cú dứt điểm lạnh lùng, đưa bóng găm thẳng vào góc lưới trong sự bất lực của toàn bộ hàng phòng ngự đối phương. Khán đài San Francisco như một ngọn núi lửa phun trào. Tỷ số được mở 1-0 cho đội tuyển Mỹ. Một bàn thắng định nghĩa hoàn hảo cho sự thực dụng và tư duy không gian đỉnh cao của Pochettino. Bước sang hiệp 2, nhịp độ, passing của trận đấu bắt đầu bị đẩy lên với một tốc độ chóng mặt, khi tuyển Bosnia buộc phải dâng cao toàn bộ đội hình để tìm kiếm bàn gỡ. Sức ép tâm lý nghẹt thở của một trận knock-out World Cup bắt đầu đè nặng lên từng bước chạy. Và rồi, biến số nghiệt ngã nhất đã xảy ra ở phút 63, đẩy cao trào của trận đấu lên đỉnh điểm. Trong một pha tranh chấp quyết liệt ở khu vực giữa sân, Folarin Balogun có hành vi va chạm trên mức cần thiết với cầu thủ đối phương. Tiếng còi của vị vua áo đen vang lên. Trọng tài chính ra hiệu tạm dừng trận đấu để check VAR. Cả sân vận động nín thở dõi theo từng chuyển động của trọng tài trên màn hình lớn. Và bước ngoặt tàn nhẫn đã đến, một tấm thẻ đỏ trực tiếp được rút ra. Người hùng của hiệp một bỗng chốc trở thành tội đồ, đẩy tuyển Mỹ vào thế mất người khi trận đấu còn gần 30 phút mới khép lại. Kể từ khoảnh khắc định mệnh đó, trận đấu hoàn toàn thuộc về màn tra tấn bản lĩnh của các cầu thủ USA. Mất đi trung phong cấm, Pochettino buộc phải đưa ra những quyết định thay đổi nhân sự mang tính sinh tử. Tuyển Mỹ rút toàn bộ đội hình về phần sân nhà, thiết lập một khối lao block, khối phòng ngự lùi sâu, với sơ đồ cực kỳ dị biệt, 5-3-1. Bóng lăn hầu như chỉ ở bên phần sân của tuyển Mỹ. Các cầu thủ Bosnia tận dụng tối đa lợi thế hơn người, liên tục nhồi bóng vào vòng cấm, thực hiện các quả tạt từ hai biên với tần suất chóng mặt. Bóng dội cột dọc, bóng đi sạc xà ngang, những pha cứu thua xuất thần của thủ môn và những cú xoạc bóng xạ thân của các hậu vệ áo trắng đã tạo nên một bức tranh phòng ngự vô cùng kiên cường. Đồng hồ trôi về những phút cuối, áp lực nặng nề đến mức người ta có thể nghe thấy cả tiếng thở dốc của các cầu thủ trên sân. Nhưng chính trong thời khắc mà người hâm mộ tuyển Mỹ lo lắng về một bàn thua nhất, thì bản lĩnh kết liễu của họ lại lên tiếng một cách vô cùng đẳng cấp ở phút 81. Do quá mải mê dâng cao đội hình hồng tìm kiếm bàn gỡ, hàng phòng ngự của Bosnia đã để lộ ra một khoảng trống chết chóc phía sau lưng. Nhận đường trả bóng ngược từ một pha cắt bóng thành công của đồng đội, tiền vệ Malik Tillman băng lên từ tuyến 2 như một mũi tên xé toạc màn đêm. Anh đón đường chọc khe tinh tế, dùng tốc độ vượt qua sự truy cản cuối cùng của hậu vệ đối phương, trước khi dứt điểm gọn gàng và hiểm hóc, nhận đôi cách biệt cho tuyển Mỹ. 2-0. Bàn thắng như một gáo nước lạnh dội thẳng vào mọi nỗ lực của tuyển Bosnia, đồng thời chính thức chấm dứt mọi hy vọng lật ngược thế cờ của đại diện châu Âu. Trận đấu khép lại trong sự vỡ òa cảm xúc của hàng triệu con tim yêu bóng đá xứ cờ hoa. Đối với những người hâm mộ bóng đá đại chúng, chiến thắng 2-0 của tuyển Mỹ trước Bosnia sáng nay có vẻ giống như một câu chuyện sử thi về lòng quả cảm và một chút may mắn khi thần tài đứng về phía đội chủ nhà trong hiệp 2. Nhưng dưới lăng kính của dữ liệu học và tư duy bản đồ hóa không gian sân cỏ, chúng ta phải thẳng thắn thừa nhận chiến thắng này là hệ quả tất yếu của một quá trình tích lũy áp lực không gian cực kỳ khoa học, tuyệt đối không có chỗ cho sự ngẫu nhiên. Hãy nhìn vào bảng thông số chuyên môn cốt lõi để thấy rõ sự thật ẩn giấu phía sau màn nhung chiến thuật. Đội tuyển Bosnia và Herzegovina nắm giữ tới 52% thời lượng kiểm soát bóng, thực hiện một lượng đường chuyền vượt trội với 455 đường chuyền và tung ra 11 cú sút. Thế nhưng, chỉ số bàn thắng kỳ vọng, XG, của họ lại thấp đến mức thảm hại vỏn vẹn 0.78. Ngược lại, tuyển Mỹ dù chỉ cầm bóng 48%, thực hiện ít đường chuyền hơn với 412 lần một nhưng lại sở hữu chỉ số XG lên tới 1.65 từ 14 cú sút. Điều này nghĩa là gì? Nghĩa là cấu trúc không gian của Mauricio Pochettino đã bóp nghẹt hoàn toàn chất lượng cơ hội của đối phương, biến những pha cầm bóng của Bosnia thành những con số thống kê vô hại.
Để giải mã trận đấu này, chúng ta phải bóc tách cách thức vận hành khối đội hình theo từng phân khu chức năng. Jones. Trong suốt hiệp 1, 7 pressing trigger của tuyển Mỹ được lập trình để hướng triển khai bóng, build-up của Bosnia vào khu vực biên, sau đó cô lập họ bằng các tình huống overload, quá tải, quân số. Khi Bosnia cố gắng luân chuyển bóng vào trung lộ, họ ngay lập tức va phải một bức tường vô hình tại zone 14, khu vực không gian cực kỳ trọng điểm ngay trước vòng cấm địa. Hệ thống 3 tiền vệ của USA đã phong tỏa hoàn toàn zone 14 bằng cách duy trì cự ly hẹp, cắt đứt mọi sợi dây liên lạc hướng đến vị trí của trung phong Edin Dzeko. Mất đi sự tiếp tế từ tuyến 2, chân sút kỳ cựu của Bosnia hoàn toàn bị cô lập và buộc phải lùi sâu để kiếm bóng, làm gãy đổ hoàn toàn cấu trúc tấn công trục dọc của đại diện Đông Âu. Biến số thẻ đỏ ở phút 63 chính là bài kiểm tra khắc nghiệt nhất cho tư duy định vị không gian của Pochettino. Chơi thiếu người, tuyển Mỹ không chọn cách phá bóng mù quáng, mà họ chủ động chuyển dịch sang hệ thống phòng ngự lùi sâu, lao block, tập trung tối đa vào việc bảo vệ các handspace, không gian hành lang trong. Trong sơ đồ biến thể 5-3-1, hai trung vệ lệch cánh của Mỹ liên tục dâng lên trám vào khoảng trống ở hành lang trong, mỗi khi các hậu vệ biên bị kéo rộng. Việc bịt kín các handspace này đã ép buộc Bosnia vào một thế trận cực kỳ bế tắc. Họ chỉ có thể chuyền bóng quanh quẩn ở rìa vòng cấm hoặc thực hiện các quả tạt cầu may từ biên vào trong. Và đối với một hàng phòng ngự có tổ chức tốt của USA, những quả tạt bóng không có sự hỗ trợ từ tuyến 2 chẳng khác nào những đường trả bóng cho thủ môn. Đòn kết liễu ở phút 81 của Malik Tillman chính là minh chứng thượng tầng cho lý thuyết tích lũy áp lực không gian. Khi một đội bóng như Bosnia bị dồn ép về mặt tâm lý và bế tắc trong việc tìm kiếm khoảng trống để ghi bàn, cấu trúc đội hình của họ sẽ tự động sinh ra những vết nứt do sự nôn nóng. Việc dâng quá cao để áp đặt lối chơi vô tình biến phần sân nhà của Bosnia thành một sa mạc mênh mông không người canh gác. Tuyển Mỹ đã kiên nhẫn chịu đựng, dụ đối phương sa lầy vào bẫy phòng ngự, để rồi chỉ cần một tình huống cắt bóng thành công, không gian mở ra và đòn hồi mã thương được tung ra với độ chính xác tuyệt đối. Đó không phải là may mắn, đó là một kịch bản chiến thuật đã được lập trình sẵn để trừng phạt sai lầm của đối thủ. Vượt qua thử thách cực đại mang tên Bosnia trong một thế trận thiếu người, không đơn thuần là việc giành một tấm vé vào vòng 16 đội mạnh nhất. Đối với nền bóng đá Mỹ, chiến thắng quả cảm 2-0 sáng nay là một cột mốc mang ý nghĩa vượt thời gian, một chương mới đầy kiêu hãnh tại đấu trường World Cup 2026. Nó đập tan hoàn toàn những hoài nghi rằng đội tuyển USA chỉ là một tập thể của những cầu thủ chạy cánh thuần túy hay những cỗ máy cơ bắp thiếu đầu óc chiến thuật. Vượt qua nghịch cảnh bằng sự lạnh lùng và tư duy không gian thượng đẳng, thầy trò huấn luyện viên Mauricio Pochettino đã gửi một thông điệp đanh thép tới toàn thể các đại gia thế giới. Người Mỹ đã biết cách chơi thứ bóng đá đại sư, thứ bóng đá biết chịu đựng và biết kết liễu đối thủ khi bị dồn vào chân tường. Tuy nhiên, niềm vui ngắn chẳng tày gan, bài toán chiến thuật tiếp theo đặt ra cho ban huấn luyện tại vòng knock-out Úc sẽ nặng nề và hóc búa hơn gấp bội. Chiếc thẻ đỏ tai hại của Folarin Balogun ở phút 63 không chỉ để lại nỗi lo trong trận đấu sáng nay, mà nó còn tạo ra một khoảng trống mênh mông trên hàng công của tuyển Mỹ ở trận đấu tới. Mất đi một trung phong có khả năng găm giữ bóng, có tốc độ đè mặt và khả năng transitino, chuyển trạng thái, độc lập, Pochettino sẽ phải tính đến những phương án biến đổi nhân sự khó khăn hơn. Liệu tuyển Mỹ có tiếp tục trung thành với khối phòng ngự rùi sâu lao block, hay họ sẽ phải mạo hiểm dâng cao chơi Gegenpress để bù đắp cho sự thiếu hụt nhân sự ở tuyến đầu? Đó chắc chắn là một bài toán cân não, quyết định sự sinh tồn của đội chủ nhà tại kỳ World Cup lịch sử này. Nếu quý vị yêu thích những phân tích chiến thuật chuyên sâu, theo phong cách bản đồ hóa không gian sân cõi độc quyền này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Daikhan JS, bấm nút like và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video giải mã bóng đá bằng dữ liệu không gian tiếp theo của chúng tôi. Sự ủng hộ của quý vị là động lực lớn nhất để kênh tiếp tục ra mắt những sản phẩm chất lượng và uyên bác hơn nữa. Bây giờ, câu hỏi lớn nhất được đặt ra để chúng ta cùng mổ xẻ liệu một đội tuyển Mỹ thực dụng, biết co bóp không gian đầy toan tính dưới thời Pochettino có thể tạo nên điều kỳ diệu trước những đối thủ sừng sỏ tiếp theo ở vòng 16 đội 1 khi không có sự phục vụ của sát thủ Balogun. Hay lối chơi phòng ngự lao block chiều trận này sẽ bị bẻ gãy khi đối đầu với những hàng công ở đẳng cấp thượng tầng châu? Hãy để lại ý kiến và góc nhìn của bạn ở phần bình luận phía dưới video để chúng ta cùng tranh luận sôi nổi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong các số phân tích tiếp theo.